Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ cho các bạn cách làm món bánh gato rừng đen. Hiện giờ đang là mùa cherry mà mình lại rất thích vị sô-cô-la nữa, nên mình muốn chia sẻ với các bạn món bánh này. Bánh gồm có phần cốt bánh sô-cô-la mềm xốp với phần kem tươi đánh bông cùng cherry và rượu cherry. Hương vị sô-cô-la và cherry rất hợp và hòa quyện. Giờ mình cùng bắt tay vào làm nhé. Đầu tiên là phần cốt bánh sô-cô-la, nguyên liệu mình cần như sau. Trước khi làm bánh thì mình cần làm nóng lò ở 150 độ C, hay lửa trên dưới không có quạt. Mình cần chuẩn bị các nguyên liệu. Mình cần 50g bột mì số 8. Nếu các bạn dùng bột mì đa dụng thì mình sẽ dùng 40g bột mì đa dụng và 10g bột ngô. Ta thêm vào 20g bột cacao. Trộn đều. Tiếp theo mình sẽ cân lấy 10g bơ nhạt, các bạn cũng có thể thay bằng 10g dầu ăn. Mình cho vào 20g sữa. Mình sẽ đem đun cách thủy ở lửa nhỏ để làm tan chảy bơ. Đây là hỗn hợp bơ sữa của mình. Mình thêm vào 1 thìa cà phê tinh chất vani. Nếu không có tinh chất vani thì các bạn có thể dùng tổng cộng là 25g sữa. Ta sẽ giữ ấm hỗn hợp để bơ không bị đông nhé. Mình sẽ tách riêng lòng trắng và lòng đỏ của 3 quả trứng lớn. Các bạn chú ý là mình nên dùng trứng lớn thì sẽ thu được thể tích bánh nhiều nhất. Trứng lớn ở đây sẽ nặng khoảng 55 đến 60g một quả tính cả vỏ. Mình cho vào lòng trắng một xíu muối. Mình đánh ở tốc độ 2 của máy đánh trứng khoảng 30 giây đến khi lòng trắng trứng nổi bọt. Khi này thì mình sẽ cho vào 1/4 thìa cà phê nước cốt chanh. Nước cốt chanh giúp cho lòng trắng bông tốt hơn. Mình sẽ tiếp tục đánh ở tốc độ 2. Khi các bọt khí đã nhỏ dần thì mình sẽ cho từ từ 60 đến 70g đường vào. Lượng đường này thì tùy theo khẩu vị của các bạn. Sau khi cho hết số đường thì mình tăng lên tốc độ 3 và tiếp tục đánh đến khi lòng trắng bông cứng. Khi mà ta nhấc que đánh lên, lòng trắng kéo theo không bị oặt xuống là được nhé. Khi này thì mình cho từng lòng đỏ trứng vào. Ta đánh ở tốc độ thấp nhất, tốc độ 1, khoảng 10 giây sau mỗi lần cho. Các bạn thấy là sau khi cho hết lòng đỏ thì hỗn hợp của mình vẫn khá là đặc. Nếu hỗn hợp bị lỏng thì bánh của mình sau khi nướng sẽ nở kém hơn. Sau đó mình dây bột vào làm 3 phần. Ta trộn đều nhẹ tay theo kiểu hất ngược từ dưới lên sau mỗi lần cho.
Cuối cùng mình múc một chút trứng vào hỗn hợp bơ sữa ban đầu. Mình trộn đều cho thật hòa quyện. Sau đó đổ ngược vào âu. Tiếp tục trộn đều theo kiểu hất ngược từ dưới lên. Khi bột đã đều thì mình sẽ đổ bột vào khuôn. Công thức này vừa cho khuôn tròn đường kính 15 cm. Mình đã lót giấy nến ở đáy khuôn. Mình sẽ nướng bánh trong lò nướng đã làm nóng ở 150 độ C trong vòng 40 đến 45 phút hoặc đến khi bánh chín. Mình có thể thử bằng tăm, nếu tăm cắm vào bánh mà rút ra khô ráo là được. Khi bánh đã chín thì mình lấy bánh ra. Mình sẽ xẻ bánh làm 3 lát, mỗi lát dày khoảng 1,6 cm. Tiếp theo là các thành phần khác của bánh. Các thành phần này mình có thể chuẩn bị song song với lúc bánh đang nướng trong lò và trong lúc chờ bánh nguội hoàn toàn. Như vậy sẽ tiết kiệm thời gian hơn nhé. Sơ ri mình có thể dùng sơ ri tươi hoặc là dùng loại đóng hộp. Sơ ri đóng hộp thì sẽ cho mình phần syrup để thấm bánh nếu mà các bạn không muốn dùng nhiều rượu. Phần rượu thấm bánh mình kiếm được một loại rượu khá là nhẹ mùi sơ ri ở siêu thị và ít đường. Nếu không kiếm được rượu có mùi sơ ri thì mọi người có thể dùng rượu brandy hay vodka và trộn cùng với phần syrup sơ ri nhé. Với mình thì mình sẽ trộn phần nước sơ ri trong lọ 3 thìa canh 45ml. Với 45ml hay 3 thìa canh rượu mùi sơ ri. Để chuẩn bị phần sơ ri cho vào trong bánh, nếu các bạn dùng sơ ri tươi thì mình sẽ cần tách bỏ hạt. Nhưng mình thì mình sẽ tách nửa. Xoay nhẹ để tách hai nửa sơ ri ra. Phần có hạt thì mình sẽ dùng một cái thìa con để bỏ hạt đi. Để tách hạt nhanh hơn thì mọi người có thể tách riêng nửa quả sơ ri ra trước và tách hạt ra sau. Tổng lượng sơ ri tươi mình cần cho bánh này là khoảng 30 quả, bao gồm cả sơ ri cho vào trong bánh và trang trí mặt bánh. Tuy nhiên, cuối cùng thì mình lại quyết định dùng sơ ri hộp cho vào bánh. Vì quả sơ ri mình mua nó khá là ngọt nên mình muốn dùng sơ ri hộp để nó có vị chua chua một chút. Mình dùng 120g sơ ri đóng lọ để cho vào bánh, ngâm với khoảng 2 thìa rượu sơ ri. Tiếp theo là phần kem tươi. Thường thì mình sẽ đánh bông kem tươi khi mà bánh đã nguội. Như vậy mình có thể trang trí ngay mà không sợ bánh nóng làm chảy kem. Kem tươi thì mình sẽ dùng kem có độ béo ít nhất 35%. Mình sẽ đánh bông kem khoảng 1 phút ở tốc độ 2. Sau đó thì mình sẽ thêm vào đường bột. Khi đánh bông kem tươi thì nếu các bạn dùng đường bột thay vì đường kính thì kem sẽ đứng hơn một chút nhé. Chi tiết về đánh bông kem tươi mình có thể xem ở video tất tần tật về kem tươi mình đã chia sẻ trên kênh. Ở đó thì mình có chia sẻ về các chú ý để kem bông tốt, thời gian đánh và các trạng thái bông của kem. Mình sẽ cho kem tươi đánh bông vào túi bóp kem để tiện trang trí hơn. Tuy nhiên thời tiết bây giờ đang là mùa hè nên một số nơi sẽ khá là nóng. Kem tươi đánh bông sẽ không được bền và dễ bị chảy. Kể cả nếu mình dùng gelatin để làm ổn định thì gelatin vẫn khá là dễ tan, không hiệu quả cho lắm. Trong trường hợp này thì các bạn có thể dùng topping cream, hoặc một cách khác mà mình sẽ chia sẻ sau đây đó là dùng whipping cream bột. Mình pha theo tỷ lệ 210g whipping cream bột. Mình sẽ thêm vào 140ml kem tươi, whipping cream và 140ml sữa tươi. Nghĩa là mình sẽ pha kem tươi và sữa tươi theo tỷ lệ 1:1 để thu được tổng lượng chất lỏng.
tương ứng với lượng bột đó. Nếu mà mình chỉ dùng sữa thì kem của mình sẽ không béo bằng, vì vậy mình có thêm vào kem tươi. Khi đã có tất cả các thành phần thì mình sẽ ghép bánh. Mình sẽ ghép bánh theo thứ tự là một lát bánh, phần rượu seri thấm bánh. Mình dùng khoảng 15 đến 20 ml rượu cho mỗi phần bánh này. Sau đó là một lớp kem mỏng. Quả seri, mọi người chú ý là đừng để phần nước từ quả seri dính quá nhiều vì nó sẽ dễ làm chảy kem nhé. Một lớp kem mỏng tiếp theo. Tương tự với lớp bánh thứ hai. Sau khi đã có 3 tầng bánh thì mình chét kem trang trí bánh xung quanh. Sau khi kem đã phủ kín bánh thì mình dùng một miếng nhựa có một cạnh phẳng để làm láng thành bánh. Bánh của mình hôm nay sẽ không cần chà láng quá kỹ đâu, mình chỉ cần làm láng phần thành bánh là được, vì sau này mình sẽ phủ sô-cô-la nữa. Sau đó thì mình sẽ cất bánh trong tủ lạnh trong khoảng 1 đến 2 tiếng đồng hồ. Việc này giúp cho bánh thấm đều hương vị và kem sẽ đứng hơn, đặc biệt là nếu các bạn dùng whipping cream đánh bông. Nếu các bạn dùng topping cream hay whipping cream bột thì mình có thể làm trực tiếp đến bước sau. Sô-cô-la phủ bánh thì mình sẽ dùng 60g sô-cô-la đen cùng với 40g whipping cream. Mình đun cách thủy ở lửa nhỏ nhất, vừa đun vừa khuấy đều. Đến khi sô-cô-la vừa tan thì mình bắc xuống. Các bạn cũng có thể quay lò vi sóng ở 600W và mình đem ra khuấy đều sau mỗi 15 giây. Mọi người chú ý là sô-cô-la rất dễ cháy nên mình sẽ không được làm chảy ở nhiệt độ quá cao hay quay lò vi sóng quá lâu nhé. Cuối cùng mình trang trí với kem tươi đánh bông và quả seri tươi. Vậy là xong rồi, các bạn thấy phần trang trí cũng không quá phức tạp như một số chiếc bánh sinh nhật thông thường ngoài tiệm đúng không?
Bánh còn rất mềm và đậm đà vị sô-cô-la. Ai là fan của các món bánh sô-cô-la thì sẽ không thể bỏ qua nhé. Các bạn muốn mình làm món bánh gì tiếp theo thì hãy để lại bình luận bên dưới. Nhấn vào nút like và chia sẻ video giúp mình nha. Đăng ký kênh nếu các bạn chưa đăng ký để nhận được thông báo cho các video mới nhất. Hẹn các bạn trong video tới.